Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 101, từ nơi Quân Thiên Hầu đang đứng, một thanh huyết mâu đột nhiên xuất hiện, đang ngay lập tức phóng tới người Thạch Hạo. Bởi vậy, trong tình thế đó, Thạch Hạo đã phải lấy thân mình ra để chống đỡ. Trong khoảnh khắc va chạm, quyền cước trên tay Thạch Hạo đã liềm phá tan đi cây huyết mâu tràn đầy tử khí. Thế nhưng, sau khoảnh khắc đó, từ trên trời cao, dị tượng cũng liền xuất hiện. Nương theo đó, một luồng tử khí màu xanh cũng liền dung nhập vào người tên kia. Trong cái chuyện này, Thạch Hạo cũng có chút giật mình, ngay lập tức sắc mặt cũng liền biến đổi, dường như anh ấy nhìn thấy tên kia đang dần nhập ma. Thế nhưng, ngay khi anh ấy còn chưa hết giật mình, thì ở phía đối diện, từ trên người Hỗn Thiên Hầu, những cái đầu lâu tỏa ra sự u ám đã ngay lập tức bay tới. Bởi vậy, Thạch Hạo rất nhanh cũng phải đón đỡ. Nương theo đó, từ trên người anh ấy, một con kim sĩ đại bàng đã ngay lập tức xuất hiện. Sau đó, nó liền phóng về phía trước và phá tan đi luồng tử khí màu xanh ghê tởm kia. Tuy vậy, cái tên đang bị nhập ma kia thì vẫn chưa dừng lại, ma kiếm trên tay vung lên, ngay lập tức một luồng lốc xoáy đã lại đánh tới. Ở phía bên kia, đỡ lại một kích này, từ trên người Thạch Hạo, một con côn bằng đã liền sáng lên, sau đó nó liền phóng ra phá tan đi luồng lốc xoáy đang lao tới. Sau đó, Thạch Hạo vẫn chưa dừng lại, nhanh chóng lấy ra Đả Thần Thạch, Thạch Hạo liền xoay người, sau đó ném cục đá thẳng vào người của tên kia. Thế vậy, Đả Thần Thạch kêu gào thảm thiết, thật là bất công với nó mà. Cục đá này lần nào cũng vậy, cứ đi ra là kêu lên ầm ĩ. Sau đó, trong khoảnh khắc va chạm, Đả Thần Thạch liền chấn bay thân thể Hỗn Thiên Hầu về phía sau. Tuy vậy, sau khi Thạch Hạo đẩy lùi hắn ta, thì huyết sắc trên người hắn lại càng lúc càng đậm, dường như cơ thể hắn ta đang phát sinh điều gì đó. Và ở gần đó, cuộc chiến của Mao Cầu và Tiểu Hồng với Kim Thân kia vẫn diễn ra hết sức căng thẳng. Lúc này đây, ở giữa không trung, nơi tên kia đang đứng, một luồng ánh sáng vàng rực đột nhiên phóng lên trời cao. Nương theo đó, một luồng kinh khí cũng liền bạo phát, khiến nơi đây liền rung động kịch liệt. Chứng kiến đợt chiến bậc này, ở phía dưới, Thanh Phong dường như cũng ngộ ra được điều gì đó có ích cho việc tu hành của mình. Còn Mao Cầu và Tiểu Hồng đứng trước Thần Chân Chính, nó vẫn không có chút nào sợ hãi. Rất nhanh, chiến kích trên tay Mao Cầu đã đánh thẳng về phía tên kia. Tuy vậy, sau một hồi chiến đấu, vẫn như lúc trước, hai bên vẫn không bên nào có được lợi thế. Thậm chí, trong lúc giao chiến, họ vẫn không quên để ý tới Thạch Hạo đang giao chiến với Hỗn Thiên Hầu ở phía xa. Bởi vì lúc này đây, huyết sắc trên người Hỗn Thiên Hầu đã ngày càng nồng đậm, ma kiếm trên tay hắn ta đang dần trở nên cuồng bạo. Sau đó chỉ trong nháy mắt, nó đã phóng thẳng tới Thạch Hạo và đỡ lại nó, nhanh chóng thi triển bảo thuật. Xung quanh Thạch Hạo, những lưỡi đao sắc bén đang ngay lập tức phóng thẳng về phía tên kia và phá tan đi luồng công kích đó. Còn tên kia, hắn ta bây giờ đã chính thức bị ma kiếm kia thao túng. Nương theo đó, từ trên người hắn ta, huyết sắc bạo phát liền tỏa ra xung quanh. Sau đó, từ nơi hắn ta đang đứng, một hư ảnh khổng lồ đỏ rực với hai cánh răng rộng cũng chậm rãi hiện lên, chuẩn bị chiến với Thạch Hạo. Cùng lúc đó, ở phía xa, cuộc chiến của ba người kia cũng đã đến hồi gay cấn. Trong không trung, Kim Thân kia lao như bay, nương theo đó, một chảo của hắn ta liền đánh thẳng về phía Tiểu Hồng. Đỡ lại một đòn này, trên người Tiểu Hồng, hỏa diễm cũng liền bạo phát. Tiếp theo, bảo thuật lóe lên, từ trung tâm của hình tròn, một cây thần kiếm khổng lồ liền hiện ra, sau đó hóa thành những thanh kiếm sắc nhọn đã ngay lập tức bao trùm lấy tên kia. Cuối cùng, khi đã khiến hắn ta chỉ trệ, hai người liền lao về phía Thạch Hạo và cùng nam nhân kia phong ấn tên ma thần kia lại. Bởi vậy, rất nhanh, từ trên không trung, ba luồng ánh sáng giữa Thạch Hạo, Mao Cầu cùng Tiểu Hồng đã liền đánh thẳng xuống dưới và hội tụ lại một điểm. Tuy vậy, tên ma thần kia rất mạnh, chỉ trong nháy mắt, nó đã phá tan đi luồng ánh sáng đang tới người mình. Sau đó nó liền dùng huyết sắc bao vây lấy Thạch Hạo đang ở bên trong. Hiển nhiên lúc này nó rất muốn luyện hóa Thạch Hạo. Thế nhưng Thạch Hạo không dễ dàng bị luyện hóa như vậy. Lúc này đây, bảo thuật côn bằng kết hợp cùng với bảo thuật chân long tạo nên một luồng sức mạnh kinh người đã liền được Thạch Hạo thi triển. Nhưng theo đó, khi nó hoàn toàn dung nhập, một luồng sức mạnh đã liền bạo phát, phá tan đi huyết sắc quanh cơ thể mình. Sau đó, khi đã phá tan trói buộc, trên tay Thạch Hạo, một quyền ngưng tụ luồng ánh sáng chói mắt đã liền đấm thẳng về phía tên kia. Sau đó, lấy lại chiến kích từ trên tay Mao Cầu, nương theo đó, ánh vàng trên chiến kích cũng liền sáng lên. Lúc này đây, một luồng sức mạnh kinh người đã hội tụ lại. Cuối cùng, cầm chiến kích trong tay, Thạch Hạo liền phóng người về phía huyết ảnh khổng lồ kia lao tới. Đến đây thì hết tập 102 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.